Xin kính chào quý vị và các bạn, HL hân hạnh gửi đến quý vị những thông tin mới nhất vừa được cập nhật, mời quý vị cùng theo dõi. Tạm dừng lại với Quyền Linh, phần thi khó nhất Hoa hậu Việt Nam, 12 bộ phim cổ trang Trung Quốc hay đến nỗi xúc động. Sau nhiều năm cống hiến cho nghệ thuật, Quyền Linh đang chọn cho mình một nhịp sống chậm hơn để chăm sóc sức khỏe và tận hưởng sự bình yên bên gia đình. Với nhiều khán giả yêu mến nam nghệ sĩ, việc anh tạm thời hạn chế xuất hiện trên màn ảnh chắc chắn để lại không ít tiếc nuối. Tuy nhiên, đây cũng là quyết định khiến nhiều người đồng cảm và trân trọng. Quyền Linh từng là gương mặt quen thuộc của điện ảnh Việt với hình ảnh mộc mạc, chân thật và giàu cảm xúc. Từ những bộ phim như Đồng Tiền Xương Máu, Người Hà Nội cho đến Hai Muối, nam nghệ sĩ luôn mang đến cảm giác rất đời, rất gần gũi. Anh không cần những vai diễn quá cầu kỳ nhưng vẫn dễ dàng lấy được cảm xúc khán giả nhờ sự từng trải và lối diễn xuất tự nhiên. Điều đáng quý là dù không còn tham gia đóng phim thường xuyên, Quyền Linh vẫn giữ tình yêu lớn với điện ảnh. Anh chọn lui về phía sau để hỗ trợ các ekip trẻ bằng kinh nghiệm và sự tận tâm của mình. Nhiều khán giả cho rằng đó chính là hình ảnh đẹp của một nghệ sĩ làm nghề bằng đam mê thật sự. Sau tất cả, điều công chúng yêu mến ở Quyền Linh không chỉ là tài năng mà còn là sự giản dị, tử tế và chân thành suốt nhiều năm qua. Khoảng dừng này có thể không phải lời chia tay với điện ảnh, mà là cách để anh tiếp tục đồng hành với nghệ thuật theo một hành trình nhẹ nhàng và bền vững hơn. Tôi nghĩ điều khiến Hoa hậu Việt Nam luôn nhận được sự quan tâm đặc biệt không chỉ nằm ở nhan sắc, mà còn ở hành trình trưởng thành của mỗi cô gái sau cuộc thi. Qua những chia sẻ của Á hậu Châu Anh và Á hậu Vân Nhi tại buổi tuyển sinh Hoa hậu Việt Nam 2026, tôi càng cảm nhận rõ rằng phía sau ánh hào quang là rất nhiều nỗ lực, áp lực và cả sự vượt qua chính mình. Châu Anh khiến tôi ấn tượng bởi hình ảnh một cô gái bước ra từ môi trường quân đội, từng chưa bao giờ nghĩ mình sẽ đi catwalk hay đứng trên sân khấu lớn. Chính sự bỡ ngỡ ấy lại làm câu chuyện của cô trở nên gần gũi và truyền cảm hứng hơn. Từ một người dè dặt với thế giới sắc đẹp, cô dần trưởng thành để trở thành Á hậu Việt Nam 2024 với sự tự tin, bản lĩnh và trách nhiệm cộng đồng rõ nét hơn bao giờ hết. Theo Châu Anh, phần thi nhân trắc học và phỏng vấn kín là hai thử thách khó nhất. Tôi cho rằng điều này hoàn toàn dễ hiểu, bởi đây không chỉ là bài kiểm tra ngoại hình mà còn là nơi thí sinh thể hiện tư duy, sự hiểu biết và khả năng làm chủ bản thân. Điều đáng quý là cô không xem đó là áp lực tiêu cực mà coi như cơ hội để tỏa sáng bằng chính giá trị thật của mình. Trong khi đó, Vân Nhi lại chạm đến cảm xúc người nghe bằng câu chuyện vượt qua sự tự ti. Cô từng sợ cầm micro, sợ đứng trước đám đông, nhưng cuối cùng lại đủ dũng cảm để bước lên sân khấu Hoa hậu Việt Nam. Tôi rất thích câu nói của Vân Nhi rằng, làm nhiều sẽ quen. Đó là một lời động viên rất thật, rất đời thường nhưng lại tiếp thêm động lực cho nhiều bạn trẻ đang ngại thử sức. Có lẽ điều đẹp nhất mà Hoa hậu Việt Nam mang lại không chỉ là danh hiệu hay vương miện, mà là cơ hội để các cô gái khám phá phiên bản tốt hơn của chính mình. Nhìn Châu Anh và Vân Nhi hôm nay, nhiều người sẽ hiểu rằng sự tự tin không tự nhiên mà có, nó được tạo nên từ lòng dũng cảm, sự nỗ lực và tinh thần không bỏ cuộc. Phim cổ trang Trung Quốc nhiều năm qua vẫn luôn có sức hút đặc biệt với khán giả bởi không chỉ đẹp về hình ảnh mà còn giàu cảm xúc. Có những bộ phim khép lại từ rất lâu nhưng dư âm vẫn còn nguyên vẹn bởi những câu chuyện tình yêu dang dở, những lần hy sinh lặng thầm hay số phận đầy bi kịch của các nhân vật. Trong số đó, Châu Sinh Như Cố được xem là một trong những tác phẩm lấy đi nhiều nước mắt nhất. Tình yêu giữa Châu Sinh Thần và Thôi Thời Nghi đẹp nhưng đầy tiếc nuối khi cả hai luôn đặt trách nhiệm và lễ giáo lên trên hạnh phúc cá nhân. Còn Đông Cung lại khiến người xem day dứt bởi chuyện tình giữa Khúc Tiểu Phong và Lý Thừa Ngân, nơi tình yêu dần bị cuốn vào tham vọng quyền lực và những mất mát không thể cứu vãn. Nếu yêu thích màu sắc tiên hiệp huyền huyễn, khán giả khó có thể bỏ qua Hoa Thiên Cốt, Trầm Vụn Hương Phai hay Bạch Nguyệt Phản Tinh. Các tác phẩm này không chỉ sở hữu thế giới thần tiên đẹp mắt mà còn khắc họa những mối tình trải qua nhiều kiếp nạn, càng yêu sâu đậm càng đau lòng. Đặc biệt, những phân đoạn hy sinh vì người mình yêu luôn trở thành khoảnh khắc khiến người xem xúc động nhất. Trong khi đó, Trường Tương Tư và Hoài Thủy Trúc Đình lại ghi điểm nhờ nội dung nhiều chiều sâu. Mỗi nhân vật đều mang trong mình nỗi cô đơn, mất mát và những lựa chọn khó khăn giữa tình yêu với trách nhiệm. Chính điều đó khiến bộ phim không đơn thuần là câu chuyện ngôn tình mà còn là hành trình trưởng thành đầy cảm xúc. Ngoài yếu tố tình yêu, nhiều phim như Nhất Niệm Quan Sơn hay Liên Hoa Lâu còn chinh phục khán giả bởi tinh thần nghĩa hiệp, tình bằng hữu và triết lý sống sâu sắc. Nhân vật không chỉ chiến đấu vì bản thân mà còn vì lý tưởng, vì những người họ trân quý. Có thể nói, sức hút lớn nhất của phim cổ trang Trung Quốc nằm ở khả năng chạm đến cảm xúc người xem. Dù kết thúc buồn hay hạnh phúc, những bộ phim này vẫn để lại dấu ấn bởi cách kể chuyện tinh tế, diễn xuất giàu cảm xúc cùng thông điệp đẹp về tình yêu, lòng hy sinh và sự trưởng thành sau biến cố.